Rồi bây giờ mình vào buổi trò chuyện nghe. Chào chú và chào cô nghe. Chào em nghe. Dạ, con chào chú Vĩ, con chào Phương Huyệt. Hi Andy. Chào em, chào hết. Dạ. Rồi bây giờ thế này, chú muốn trao đổi với con gái một chút xíu, là con truyền đạt lại với bên chú Andy đó, là Dạ, để rút kinh nghiệm qua cái buổi trò chuyện hôm trước. Thì bây giờ dạ khi vâng. chúng ta hỏi về vấn đề gì thì chúng ta hỏi ngắn gọn, sau đó bên đây cũng trả lời ngắn gọn để cho không có bị phiên dịch bị thiếu. Vì đôi khi Dạ vâng. dài quá thì phiên dịch sẽ bị thiếu, là điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa đó là phiền con đó là khi chú Andy nói gì thì con dịch lại cho cô nghe, và khi cô nói Dạ, gì thì con phiên dịch lại cho chú Andy nghe. Và chúng dạ, ta nên tránh tình trạng là nói chồng lên tiếng của nhau, người này nói xong rồi tới người khác. Rồi khi nào mà chú cần thiết thì chú sẽ vào để chú gọi là điều hành trong cái buổi trò chuyện để cho nó hợp lý. dạ vâng, con sẽ cố gắng. Rồi con nói Con sẽ... lại với chú ha, con nói lại với chú dùm. Cái này con Ờ, không dịch gì. so based on the experience we have from the last video, then we just had some recommendation for me that I should translate it more precisely and should make some very brief questions for you so that you can get to the point and we can proceed this the speed of the conversation more quickly. So Okay. yeah, and one more thing is that I will try to translate for you and also for Cô Nguyễn. And yeah, and that's all. Is there anything I should be talking about or what? So hi Whit. Cô Nguyệt ơi, chú anh Điền đang gửi lời chào với cô Nguyệt. Không biết nói cái gì luôn á. Mừng quá, tôi không biết nói cái gì luôn á. So happy at the moment that she is Good. speechless. I'm nervous. Chú em rất là lo lắng. But it's sort of calming down now. Vậy bây giờ It's đó broad thì for me. dạ, rồi bây giờ chú Andy muốn hỏi gì về kỷ niệm năm xưa với cô Nguyệt thì chú cứ hỏi. Yeah. If you have to, if you want to make any questions for Nguyệt, yeah, like any past experience or stories, then you can start. Okay. I had one question just to make sure where Whit's family came from. She mentioned the last time in the last letter I got in 1973 is that she was coming from where her family stayed. So if she wants to state that, that would probably pretty much solidify what I wanted to hear in the beginning in one way. And then I have maybe a couple things I could say too. So your question is that where did she come from? Yeah, where did her family live? Okay. Chú Andy muốn hỏi cô Nguyệt là ngày xưa là gia đình cô Nguyệt là đến từ đâu ạ? Ở Biên Hòa. From... Ngày xưa tôi ở Biên Hòa, tôi đi làm ở tại Long Bình. Ở Long Bình, Cẩm Hai của Long Bình, tỉnh Đồng Nai. Đó thì tôi cũng có gặp một người Mỹ đây, thì cũng sống chung cũng thời gian. Rồi cô ngưng chỗ này chút xíu, để cô ngưng chỗ này chút xíu, hỏi tới đâu thì mình trả lời tới đó, để nó dài quá rồi cháu nó dịch lại nó sợ đôi khi không hết. Rồi. Biên Hòa Long Bình. Yeah. Okay. She traveled somewhere to where her family was, and it wasn't Benoit. What do you mean? Wasn't in Biên Hòa or was in Biên Hòa? Yeah, where I'm coming from is where did she had the baby, her son, and then she was coming back and going to go north, and she stopped off to see Lon, and that's where she wrote her last letter to me. And I was wondering where she had their baby or before she come, but her family is where she was at, and it wasn't Benoit.
Thì chú hỏi cô là trước đó là hình như là cô không có phải ở Biên Hòa mà cô đã từng ở đâu, gia đình của cô đến từ đâu á, sau đó là cô mới rồi mới gặp cô. Không, ở gia đình ở Hoài Bình Thuận này, nhưng mà tôi vô Sài Gòn tôi làm, tôi ở trong đó tại Biên Hòa. Okay. So that's the one thing I was sort of wondering about. Everything sort of is tied together, but I know she had maybe her parents or whatever, wherever they lived, I don't know. Did her parents live in Benoit? Chú vẫn chú vẫn muốn hỏi là kiểu gia đình của cô, ba mẹ gì đó có thực sự là đến từ Biên Hòa không? Tại vì có một mình ở tại Sài Gòn Biên Hòa thôi chứ không có gia đình nè. Tôi có trước khi tôi con xin lỗi nha, sorry. Bây giờ con hãy nói với chú Andy đó, trước khi mà cô đến Biên Hòa là cô ở ngoài Bình Thuận vào, để cho chú biết được, chú xác định được cái nơi mà cô trước khi đến Long Bình. Before she moved to Biên Hòa, she lived in Bình Thuận. She lived in where? Bình Thuận. Bình Thuận. Bình Thuận, yeah. Okay. Phan Thiết đó, Bình Thuận Phan Thiết. Phan Thiết, Bình Thuận. Okay, in the letter, I can mention this, or do you want me to mention where she was at? The person that I know came from was Canto. I'm sorry, can you pronounce that name, please? Canto. Cần Thơ. Cần Thơ là bạn. Yeah. Ý chú là ở trong cái bức thư thì cái người chú biết là đến từ Cần Thơ. Cần Thơ là người bạn của Lan. Yeah. Okay. Yeah, Lan came from Cần Thơ. Okay. Well, that takes care of that. So, but anyway, today I watched the video of the interview that you had, and so then I started seeing. I have many pictures of you. May I translate it, please? Chú đã coi lại cái video của chú Vĩ và cô Nguyệt và chú đã thấy rất là nhiều bức ảnh của cô Nguyệt. Yeah, you may continue. And so with that, and seeing how her expressions were, and looking at the pictures and that, I pretty much feel that you are the Wit that I know of. Chú nhìn những cái bức ảnh của cô Nguyệt thì chú cảm thấy là đây dường như là cái người mà chú đang tìm. Dạ vâng. But the only one thing that is sort of different is on my last letter, and the other letters I know, is that the name they have on the return is Juan T. Witt instead of the non. Started with an. This was started with an H, and the others start with an N. Okay. So in my. So let's see. Maybe. Yeah. Thiện Nguyệt. Yeah. Chú bảo là điều duy nhất mà chú thấy khác biệt đó chính là cái tên ở trên bức thư nó không có giống như là cái tên của cô Nguyệt, giống như là cái họ là Huỳnh bắt đầu bằng chữ H, còn một cái lại bắt đầu bằng chữ N. Nhiều khi hồi ngày xưa đó tôi cũng kém chữ, rồi cũng nhờ bạn viết thơ viết đùa, rồi nhiều khi nó làm lộn mình cũng không biết, nhưng mà cái sự thật là cái gì thì tôi thấy cởi cũng y chang như vậy. Yeah, it was maybe due to the mistake of the person who wrote the letter, but from what she heard about your stories, she saw that everything is matching with her experience. Right, because Lon is the one who had to write it, so so that's the one that we have that picture, the two of them together. That's who wrote those letters, is Lon. Yeah. So yeah, I think everything pretty much ties together what I know. So
I feel comfortable with that. And then I started to see more energy in her and how she presented herself. So my first visions are questionable about you're trying to look for all the other sides, and now I'm looking for the positive sides. Ok, ban đầu thì chú khi mà chú tới thì chú cũng khá là hơi nghi ngờ, tại vì có thể là nó không đúng, nhưng mà bây giờ chú cảm thấy thoải mái hơn và chú cảm thấy là tất cả mọi thứ là nó cũng đều giống nhau rồi, và chú cũng cảm thấy là có một cái năng lượng tích cực hơn. Dạ vâng. Rồi, con nói với chú một điều dùm á, là đây chỉ mang tính là đối chứng để tìm những điểm chung. Nếu trúng thì điều đó là cái điều tốt, còn ngược lại mà không trúng thì xem như là một buổi trò chuyện cũng không sao cả. Yeah. Okay. So the purpose of this conversation is to see if both of your information is matched, and Okay. then just think that this is just like a normal talk. So Right. don't be so don't feel so hard about it. Okay, I was trying to remember things that we did together, because we could not travel together. Yeah. Because they would pick us up and she would go to jail. Yeah. So there's a few things that we did do, and one of them was we went to the zoo together, the Saigon Zoo. And so there's some pictures that I got that she was wearing an outye and a yellow one, and then she had a picture done that had her in four corners of the picture, and I have that. Chú bảo là ngày xưa thì chú với cô cũng đang kể một lại câu chuyện là ngày xưa chú với cô thì không có đi du lịch được cùng nhau, nhưng mà chú có một cái kỷ niệm, đó là ngày xưa hình như là chú đi sở thú ở Sài Gòn với cô Nguyệt, và lúc đó là cô Nguyệt mặc một cái áo dài màu vàng, chú có bức hình đó. Để bây giờ chú đang coi ạ. Đúng rồi đó. She said it's right. Đúng rồi đó. Yeah, she says it's right, Andy. Đúng rồi. Đúng hả cô? Đúng hả cô? It's yourself. Cô nhận ra cô ở trong bức hình đó. Pardon? Yeah. And I have about 25 pictures. 45 pictures? Vậy thì con nói lại, con nói lại với chú rằng là cô Nguyệt nói đúng là thứ nhất nè. Điều thứ hai nữa đó, nó có một điều hồi nãy chú muốn nói thêm nữa là cô Nguyệt nói đó là cô Nguyệt không phải xuất phát từ Cần Thơ, nhưng mà người bạn của cô ở Cần Thơ. Yeah. Okay. Yeah. Andy, okay, we can say that. Andy, so chú say that cô Nguyệt say she can recognize herself in your pictures. That's the first thing, and the second thing is that she just wants to clarify that she didn't come from Cần Thơ, but Lan came from Cần Thơ. So that's the reason why when you saw the letter, it was written Cần Thơ. Yeah. Right. Yeah. Okay. Let's see. What I didn't quite get that last part as to what she wanted. Thấy à? Dạ, hình như là chú có cho cô coi một cái tấm hình của một em bé nào đó, hỏi thử giùm chú là ý chú là muốn hỏi về điều gì về cái tấm hình đó. You showed us here a picture of like a kid. A what? And a kid. You showed us earlier a picture of a kid. A picture of what? A kid, a child. Of the child? About that, please. Can you explain a little bit about it? Like, Chú Vĩ. Mình có thấy rõ đâu. Hỏi chú là tấm hình này là của ai? Can you explain a little bit about the kid in the picture, please? This is supposed to be the son. And this isn't in the house or where we lived. After what she had
he had to be maybe a year old there or something, or a little bit younger. And it's a picture to show me. She said in the letter that if write back, but I didn't know where to write to. I didn't know that this was the address I needed to send to. And so she said, I will send you another picture now, how he looks now. And he's grown up so much more, and he looks just like you. In other words, me. Cái tấm hình này là hình như là con trai của cô Nguyệt. Con trai của cô Nguyệt ngày xưa là được gửi qua bức thư cho chú Vĩ. Cho chú Andy. Dạ, cho chú Andy. Đúng rồi. And this was written on the back side of that. Đúng rồi. Yeah, yeah. She says, that's right. Okay. And let's see. So that was the same place, maybe where Lon, or close to where Lon lived, because we live close by. Hình như là cái ngôi nhà đó là nhà gần cô Lan đúng không ạ? Không nhà, chỉ nào đó ở mướn nhà ở đó. Không có nhà. She rented that. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. And the only other thing I could think of too is there was somebody else who stayed at our house on occasion. I have a picture of her, but I don't remember her name. So can you repeat again? So you mean there was a picture that you got from patient house? Đúng hình của tôi. Yeah. Thì cái tấm hình này chú Andy kêu là hồi xưa là chú đó lấy từ một cái đợt đi du lịch hả? Yeah. Đúng rồi. Yeah, that's correct. Yeah. Con nói lại cho chú nghe là cô nói là hình của cô. Con nói rồi. Yeah, she confirms that is correct. Okay, so she's so anyway, it looks good on that front. Just as we got older. Yeah. Trước khi ông về nước thì tôi cũng có tặng cho ông một tấm hình, và tôi có tặng cho ông một cái ấy tóc như vậy. Rồi ông đem về bển, thì bữa này lên cái clip đó là tôi thấy y như bạn tôi là người cô Lan đó, nhưng mà làm chung một sở, nhưng mà tôi cũng không biết rõ là nó ở đâu. Yeah. So before you came back to the United States, she gave you a lock of hair and also a picture. Yeah, yeah. When we were still together, she had her hair long, and she had it cut, and she wrapped it in a blue ribbon, and I still have it. Yeah. Thì chú kể là ngày xưa tóc cô rất là dài, và cô cũng có buộc một cái sợi dây màu xanh. Màu xanh. Dạ đúng rồi. I come home and she had it much shorter. Khi mà chú It used to về, be clear down to the waist, long hair. So nice. Yeah. Nice. Ngày xưa tóc cô đấy rất là dài tới eo, và khi mà chú trở về nhà thì tóc cô ngắn rồi. Surprised me. Yeah, chú bất ngờ. But still look good. Nhưng mà cô vẫn nhìn rất là đẹp. Well, there's a few times that we went to a Plaza Hotel, and that's where I lived also. So for the military, that was my place where I was to live, because I worked down on down at the harbor in the port, right on the waterway where all the boats, all the ships came in. And so my duty station came out of, I lived in the Plaza Hotel, and they had a restaurant on the 9th floor. So she came to dinner a few times, and they had dance band there. They had a live band that would be there also. Okay, may I translate it before you continue, please? Yep.
Yeah, thank you. Chú kể là ngày xưa là khi mà chú chú đi lính thì chú chú có ở một cái khách sạn, thì lúc đó là hình như là chú có làm ở cảng á, thì cái lúc đó là cái khách sạn đó là có một cái nhà hàng và có một cái sàn nhảy, thì lâu lâu cô cũng hay tới đó, đúng không? Đúng. Yeah, that's correct. And you So when we would walk in, all the heads would turn when they see her walk by. Mỗi khi mà She was very beautiful. Hồi xưa cô rất là đẹp, cho nên mỗi khi mà cô đi tới đâu là mọi người đều phải riết nhìn tới cô tới đó. Wow. She turned a lot of heads. Yeah, cô làm cho mọi người nhìn cô, chú ý tới cô rất là nhiều. So I felt really good too. So Yeah, chú ngày xưa cũng đổ đứa từ cô luôn. yeah, it was hard to leave too, because it took me a long time to get over not being able to come back or that, because I spent 27 months over there and we knew each other for well over a year. And so I was gone, and when I was gone, I had 1 year. I was there 1 year, and then I came back for 6 months, and then 6 months. I lived in Saigon the last 6 months of my I had 3 tours there, 1 for a year and then 2 for 6 months. And so the last 6 months I was able to be in Saigon. Yeah. And before that, we had a house that we lived in, I believe, in the end, and I would go there maybe once or twice, maybe try to go there once a week, maybe. And we would meet there, maybe a little bit less than that sometimes, in 1968. And then in 69, when it started, I was there from January to August. Okay, I'm sorry. Chú bảo là chú ở Sài Gòn một lần đầu tiên là 1 năm, lần thứ hai là ở 6 năm. Thì hồi xưa là chú với cô đã từng ở chung một cái căn nhà, và chú cũng có hay lui tới 1 tới 2 lần một tuần, đúng không ạ? Đúng y luôn. Yeah, that's correct. Right. And so she also would work in the club in Long Bend, and that's where I actually met her. Yeah, cô ngày xưa cô cũng làm ở cái chỗ câu lạc bộ đó, cho nên là đó là nơi mà chú và cô gặp nhau. Yeah. Chú Vị muốn nói với chú Andy rằng á là muốn chắc ăn bữa nào về dẫn cô vô cái khách sạn năm xưa đó, hai người vô khách sạn đó là biết liền hà. Just maybe the next you can pay a visit to Vietnam and you can. And sometimes my wife, she doesn't like the heat. Anh bảo là too hot. Maybe sometime when, let's see, work it out so it can go and go there, because she's not that far from the Saigon area. So, but yeah, it would be nice. Yeah. Okay, that's great. Yeah, chú bảo đó cũng là một ý tưởng hay rồi. Yeah. Đúng rồi, bữa nào về dẫn cô đi hotel hotel cũ coi cô có nhớ không. Yeah, see, now I've been married for over 51 years. Very nice lady too. So, and but she grew up in Rochester, New York, and so I'm wondering, that's somewhat considered Western New York also. So and we're going there this summer too. Con không biết có nên dịch không, nhưng mà thôi con nghĩ chắc nên dịch đi ha. Chú bảo là chú cũng đã cưới được 51 năm rồi và cưới được một cái người phụ nữ cũng rất là tuyệt vời. Thì cô cũng đến một nơi gần New York, nhưng mà theo chú thì chú vẫn luôn nghĩ là con đến từ New York và hai người sẽ đi New York vào mùa hè này. Dạ. Ok, thì chú cởi mở thì con cứ dịch lại không sao. Dạ vâng. Rồi Dạ vâng. bây giờ đó thì
Theo con nghĩ đó là cô Nguyệt hãy nói về cái người con của chú để cho chú biết. Người con hiện tại bây giờ nó ở tiểu bang New York đó, mà bây giờ thì kết nối với nó là chỉ đợi là nhường độ là sẽ gặp nó, mà lên Facebook đó là gặp nó. Với lại hơn nữa nó có điện dời là nó xin nếu mà phải là ba thì nhận, thì là cho nó cái số điện thoại để nó liên lạc với ẩm với nó có điện dời nó nói với tôi như vậy. Dạ. Nó Dạ. Cho con xin dịch lại cho chú Andy nha. So we just talked about her son. So her son living in New York at the moment, and she had to talk to him, and he also curious about you, and maybe he will contact you soon. Yeah. Okay. Yeah, that would be good. Yeah, because I don't. If he wants to meet me, that's another thing too. Yeah. Let's see, because we're going to be there in the first part of July in New York, upstate. So that would be good. Dạ, chú đi New York vào đầu tháng 7 cho nên là có thể liên lạc để gặp nhau được. Rồi, con nói với chú rằng đó là kể từ khi nghe thông tin thì anh Nhường có liên hệ với chú Vĩ, và anh Nhường cũng rất muốn nói chuyện với chú. Vì vậy là sau buổi trò chuyện hôm nay, nếu không có gì trở ngại thì cho chú kết nối để anh Nhường được nói chuyện với chú. Yeah, ever since Nhường, Nguyệt son watched the video and knew that you are looking for him, he contacted Vĩ to ask for your information and also other ways of contact. So after this conversation, if everything goes well, then Vĩ will try to connect you with him. Right, that'd be fine. That works for me. Yeah. So let's see. Oh, I was wondering, you have two daughters, and I know I met the youngest one, but has she ever been able to be in contact with her older daughter? Because she wasn't able to see the older daughter when I knew her. Was concerned if she ever was able to get back with her. Cái ý thứ nhất của chú thì chú cũng đồng ý với chú Vĩ là chú cũng muốn gặp lại, nói chuyện với lại chú Nhường. Cái thứ hai là chú Andy đang hỏi cô Nguyệt là cô Nguyệt ngày xưa có 2 người con gái, nhưng mà chú Andy chỉ mới gặp được người con trẻ nhất thôi, bởi vì chú chưa có thấy được người con lớn hơn, cho nên là chú không biết là cô Nguyệt có còn liên lạc với lại cả con trai chứ không phải con gái. Dạ, 2 người con. 2 người con. Dạ, 2 người con. Dạ, chú hỏi cô Nguyệt là cô có liên lạc được tới bây giờ có liên lạc với lại 2 người con không? 2 người con đó hiện tại bây giờ ở với mình. Con ở với mình mà đi đâu vẫn theo đó chứ đâu có bỏ con được. Yeah. Both of her children are living with him. Are living with her at the moment. Yes. Oh, okay. So she's got the one that's maybe, let's see, I think when I saw her, that was in 68, 69, she was like maybe 4 years old, maybe 5. That's the one that I've had the extra picture of, that she was standing up, the small child. And, but her oldest child, was her favorite that she couldn't see anymore because her husband had taken that daughter and she no longer could have. So she couldn't see her then. She was sad for that. Ngày xưa chú con của cô Nguyệt lúc là con cô Nguyệt là 8 tuổi, nhưng chú cũng có kể là ngày xưa dưới con cô Nguyệt là chồng cũng đưa đi. Dạ. Và chú cũng cần hình của con của cô Nguyệt. Nói 2 đứa nó ở đây mà, ở với tôi bây giờ. Both living with her.
So now they're all back together. Good. Yeah. Great. Yep. I'm happy on that. Yeah. Chú rất là việc. Dạ. Và có nói với chú rằng là hôm trước nghe cô Nguyệt nói là cái người cậu lái máy bay đó là hình như là em chồng của cô Nguyệt hả cô Nguyệt? Em chồng thứ 7. Em Mà chồng giờ từ ngày đó tới giờ, từ ngày giải phóng tới giờ không có liên lạc được, mất, không có nghe tin gì hết. Is she? Are you in good health? Is she in good health? Yeah. Chú anh chị hỏi cô Nguyệt là cô Nguyệt có khỏe không? Hả? Chú anh chị hỏi cô Nguyệt là cô Nguyệt có khỏe không? Sức khỏe có ổn không? Okay. Cảm ơn. Good. Yeah. Good. Me, I'm great. Yeah. Chú anh chị cũng vậy. Dạ, chúc mừng. I work out every day and stuff like that. Mà bây giờ tôi xin hỏi là thằng Nhường ở bên đó nó nôn nao, nó muốn gặp ổng, nó nói chuyện với ổng, nó muốn biết. Yeah. Nó nói muốn gặp ba. Nhường, you look bright. To meet you and to talk with you. He's so excited at the moment that he can't wait. That's good. Can't wait for his father. Yeah. Yeah, that's good. Because my wife, she's excited for me too. So she's happy about that too. She wanted to share with her brother because her brother lives in Rochester, New York also. And she's once we get all of this settled in that, and then I said, you can share it with him also. And but she's nervous too. Yeah. Chú có thể là vợ của chú hiện tại là cũng đang rất là háo hức và rất là mừng vui cho chú, và thậm chí là vợ của chú cũng đi khoe với lại em trai hay là anh trai gì đó của chú về câu chuyện, tại vì anh trai hay em trai gì đó của chú là của cô chứ con nhầm, của cô cũng đang sống ở Manchester, New York luôn, và bây giờ mọi người đang rất là muốn được gặp chú Nhường. Đó. Thì đó thì Nhường cũng muốn gặp ba. Nó nôn nao ghê lắm, nó nói má xin số điện thoại rồi cho con, hay là đưa cho má, là má nhắn tin cho con cũng được, hay đưa thẳng cho nó, cho số điện thoại cho nó liên lạc với ông. Nó mừng lắm. It's like I got the last letter. It says if I was getting married or whatever, but she says if nothing else, maybe you'd like to continue to be friends. Says, well, maybe we can now start to be friends. Trong cái lá thư cuối cùng mà chú nhận được á, là nếu mà chú có mà đang cưới, thời điểm đó mà chú có đang cưới vợ rồi thì cô Nguyệt cũng muốn làm bạn với chú, cho nên là bây giờ chú cảm thấy là hai người có thể làm bạn, vẫn tiếp tục làm bạn. Nếu mà cô Nguyệt muốn. Cũng đồng ý. Yeah, disagrees. That'd be good. Yeah, chú rất là vui vì điều đó, chú cũng muốn điều đó. Yeah. Well, someday I do want to try to work out going to Vietnam too. So. Chú cũng sẽ cố gắng sắp xếp để tới Việt Nam. It'd probably be just me. Một mình chú thôi. Maybe when Mimi goes over there, I can go along and then point me in the right direction. Yeah. Ôn lại chuyện xưa, một mình chú về ôn lại chuyện xưa. Yeah. Maybe you and we can have a long chat together. Right. Yeah. Well, she does my hair, so I know I'm going to be seeing her soon. Chắc lúc đó tôi mừng ghê lắm á. Nếu mà ổng về Việt Nam chắc mừng lắm. She will be very happy. 50-60 năm lần. That'd be good. Been a long time, 50, 60 years. Yeah, and then meet her daughters too. The one I saw, she was maybe like so tall. Yeah. Not very tall. Chú cũng rất là muốn gặp con của cô Nguyệt. Tôi cũng muốn gặp ổng. Lâu lắm rồi.
Được cái tin này cũng rất là mừng. Yeah. She really wants to meet you. Yeah, that'd be good. Let's see. Because this is the one I know. Đó là đứa con của cô Nguyệt mà chú biết, con gái. Đó là mất rồi, không còn có chỉ có 2 thằng con trai sau này. Andy, she already passed away. At the moment, only has 2 sons. That's why. Hai đứa gái chết lâu rồi. 2 daughters already passed away. That one did? I'm sorry? This girl? Yeah, already passed away. It was unfortunate, yeah. So that's the one that was that came to visit us. That's too bad. Yeah, chú muốn gửi lời xin lỗi, tiếc tới cô Nguyệt. Cũng muốn biết ổng chừng nào về Việt Nam. Mừng quá là. Do you want to know when you can go to Vietnam? Yeah. Well, maybe we can we'll have a way we can set up so we can communicate anyway, and then figure all of those kind of things out. Yeah, chú bảo là sau này thì chú với cô vẫn có liên lạc thôi, rồi hai người sẽ cùng xem là khi nào chú có thể về được. Cảm ơn. Yeah, because if you're on when I'm on like Facebook or something like that, at least I can get translations both ways. Khi mà chú bảo là nếu chú có nhắn trên Facebook thì chú vẫn có thể dùng phiên dịch, Google phiên dịch được, cho nên là tôi cũng mong muốn mà để cho ổng về Việt Nam cho tôi thấy ổng một lần. Tại vì mình cũng lớn tuổi rồi, mình cũng mừng là có một cái lâu rồi không thấy ổng. Này tới bây giờ mới biết là ổng còn sống. Tự mình nghĩ là chắc ổng lâu quá là sợ ổng mất đi. Đó, mà bây giờ thấy lên được rồi càng mừng quá sức luôn. Trùng khớp mà trùng hết á, y chang hết như ngày xưa mà tôi với ổng sống. Cho nên bây giờ rất mừng trông cho ổng về Việt Nam cho mình có thấy. As she's getting older, she really wants to see you as soon as possible, and she used to think that maybe you wasn't alive anymore because it's a long time. But at the moment, she knows that you're still alive, very healthy, and she's very happy to see you. Good. Yeah, I always sort of wondered too, but I never did forget you. Chú bảo là chú chưa bao giờ quên cô Nguyệt cả. Tôi cũng không, nếu nhắc lại ngày hôm nay thì tôi không bao giờ tôi quên. She will never forget this moment. Great. Well, we'll try to work it out as soon as we can. This summer my wife and I are going for a family thing to Norway in August, and then maybe later on we try to work something out. Chú cũng mới kể là sắp tới thì chú và gia đình cũng sẽ đi Na Uy, nhưng mà sau đó thì chú sẽ tìm cách để tới Việt Nam ạ. Cảm ơn. Tôi cũng mong muốn về Việt Nam cho tôi thấy. Yeah, it's time sometimes can be running out for some of us. So we don't always know. Yeah. So it'd be best to get it all together, and sooner the better. Yeah. Chú cũng bảo là chú cũng mong muốn là được gặp cô Nguyệt sớm nhất có thể. Yeah. Cảm ơn. Cũng mong muốn quá sức luôn á. Mong muốn gặp ảnh. Is there anything else she wants? Chú hỏi là cô Nguyệt còn muốn nói thêm cái gì mà?
Thì ông còn hỏi gì nữa thì tôi trả lời, mà không thì không, sợ hết thời gian. She has nothing to say anymore. But if you have yeah, just continue. I'm pretty well. It's just yeah, I have no concerns about any of this. So it's just working out how we get introduced to son and work it out from there, making sure everything's in order with that. So do you ever see him? That would be a question. Chú Andy cũng kêu là bây giờ chú Andy cũng không còn thắc mắc gì, nhưng mà vì bây giờ chú làm đó là tìm cách để gặp con trai thôi. Nhưng mà cuối cùng sau đó thì chú cũng có một cái câu hỏi cho cô Nguyệt, đó là cô Nguyệt có gặp lại con trai chưa? Gặp lại được 1 năm nay rồi, còn nó qua bển lại rồi. Bây giờ nó cũng mong muốn là nó, bữa tôi kể như vậy, nó cũng mong muốn nôn nao nó đặng gặp con, gặp ba thử. Kêu ba cho con số điện thoại, con liên lạc với ổng, hay là cho má thì má điện báo cho con. Nó mong muốn quá sức luôn đó. He went back to Vietnam 1 year ago, but already moved back to the United States. And yeah, they already met, but at the moment living in the United States, and he is very eager to see. He's there what? Eager to see. Okay. Good. That would be nice. So and he has 2 daughters, or no, 2 sons. Yeah, 2 daughters, is that right? Yeah. 2 daughters, but they already passed away. So at the moment, 2 sons. Oh, she has 2 sons? Yeah. Okay, who? Con cứ hỏi ổng thử, con có ổng có gặp hình con ổng được chưa? Thấy hình được chưa? Have you seen your son's pictures? I've only seen that one. Oh, I've seen two pictures that came with the ID card from last time. When she was interviewed, I saw the card and the 2 pictures of being a baby, and then one being maybe 20 some odd year old with the white turtleneck. Yeah. Chú đã thấy cái 2 tấm hình con trai của cô khi mà cùng với lại cái hình thẻ card ID. Yeah. Một cái tấm hình là một đứa nhỏ, tấm hình là một cái tầm 20 mấy tuổi. Yeah. Tấm hình là 2 còn nhỏ với tấm hình lớn. Dạ, đây tấm hình của anh Dương. Right. Yeah, I've seen that one. Looks very good. Chú bảo rất đẹp trai. Just like me. Đó, đẹp trai. Rất là giống chú. Và tấm hình Barbie. Yeah. Right, I saw those 2. Đúng rồi. Yeah. Đúng rồi. Yeah. Got the caps on. Yeah. Very young there. So how old was he when he went to the United States? How old was he at that time when he had to leave? Mỹ, khi mà chú Nhường qua Mỹ là lúc đó chú Nhường bao nhiêu tuổi với cô Nguyệt? Chú Nhường đi hầu hình như là năm 90 hay 91. Mà không được nhớ, chỉ nhớ cái ngày đi là ngày 25 tháng 8, mà không biết 90 hay là 91. Yeah, it was probably around 1990. 1990? Yeah. Or 19? 1990. 1990. 1980. 1990. Oh, 1990. He was about 20 years old then, wasn't he? Yeah. He's 20. He would have been 20 years old then. Nếu mà chú Nhường đi năm 1990 như vậy là cũng tầm 20 tuổi đúng không cô Nguyệt? Đúng rồi, cỡ đó. Yeah. Nhưng mà biết cái ngày đi thì không biết cái năm, cũng quên, không có nhớ. Ngày 25 tháng 8.
She's not sure about the year that he came to the United States, but she remembers the date. It was around Đúng rồi, nay đi nay 30 mấy năm rồi. 5th of August. I didn't catch that last part. I'm sorry. I didn't catch the last part that you said there. She didn't remember correctly the year that Nhường went to the United States, but she remembers the exact date that he went there, maybe around 25th of August. 25 tháng 8 mà cô? 25 tháng 8. Năm nay nó 30 mấy năm rồi đó. Năm nay nó 50 mấy tuổi rồi. So it has been like more than 30 years. Right. So he maybe was, because I left in 1969 and he would have been born in 1970. And then, so he would have been 20 years old if he left in 1990. Chú cũng muốn hỏi lại là cái lúc mà chú Nhường được sinh ra là năm 1970, mà cái lúc mà chú rời đi thì chắc là cũng tầm 20 tuổi. Đúng rồi. 10. Đó. So he was all grown up. Yeah. Well, that's good then. Well, we'll see what the next step is. Chú cũng bảo là để xem coi bây giờ cái bước tiếp theo là gì ạ? Rồi, thưa cô chú, là trước tiên là con rất là chúc mừng cho cô chú. Nếu mà đây quả thực là cô chú được gặp lại nhau thì đó là một cái cơ duyên. Và con trước tiên là con chúc mừng vì điều đó. Yeah, he wants to say congratulations to both of you for the reunion. Yeah, good. I feel good. Dạ. Và kế hoạch sắp tới đó thì theo cá nhân con thì trước tiên là chúng ta trò chuyện với anh Nhường để cho ảnh đỡ cái sự mong mỏi. Rồi sau đó chúng ta tiến hành đến cái bước xét nghiệm ADN. Yeah, so the next step is that you and also chú Nhường will have a conversation together. You guys will communicate together, and after that, you can do the DNA test. Okay. Nói với chú đó là bữa nào nếu test ADN mà trúng đó thì đưa cái chùm tóc về trả cho cô Nguyệt. If once you do the ADN test and if it's correct, if it's matching, then phải về đây mới đưa chứ. Give cô Nguyệt back the lock of hair. She wants her hair back? Yeah. Just a joke. Con nói với chú. You can have half of it. Con nói với chú Andy rằng đó là cá nhân chú Vĩ rất là ngưỡng mộ và rất là trân trọng chú vì chú đang còn giữ được những cái kỷ niệm của một người con gái Việt Nam cho đến thời điểm này. Yeah. Andy just, I'm sorry. Chú Vĩ just said that he's very admired of you, that you still keeping all of the pictures of the Vietnamese woman until this point. Right. Yeah. Have it in my book. Yeah. Cũng sắp luôn. Và thật là tự hào và thật là hạnh phúc thay cho cô Nguyệt khi mà chú đang còn giữ được những kỷ niệm đó. Yeah. Chú Vĩ is very proud of cô Nguyệt that you're still keeping all of the pictures of her. Right. Still have letters too. Và cả bức thư nữa. Dạ. Rồi cô có muốn trao đổi điều gì thêm với chú, nói về cái tình cảm giữa cô dành cho chú với những cái kỷ niệm đó, chú đã giữ những cái kỷ niệm cho cô như vậy thì trong lòng cô như thế nào, cô có thể chia sẻ với chú một chút? Thì tôi cũng mừng, có bụng mừng là ổng được giữ từ ngày mà ổng rời khỏi Việt Nam cho đến bây giờ ổng còn giữ cái vật đó, thì là bây giờ là tôi rất mừng. Tôi tưởng đâu là ổng đi về bển rồi ổng quên đi rồi ổng bỏ cái đó hay là ổng xóa cái đó, thì cái đó là cái chuyện của ổng, nhưng mà ổng rất còn giữ là tôi rất mừng quá sức luôn.
Mà bây giờ tôi cũng rất mừng là một, hai nữa tôi cũng rất mừng muốn ổng về Việt Nam cho tôi thấy ổng. She's so happy that you're still getting pictures and letters about her, because she used to think that once you came back to the America, you already forgot about her. But no, yeah, never. yeah. I have very hard time for 2 years, almost depressed that I couldn't make it back or that kind. So it was real tough on me also. Sau khi mà chú về Mỹ là chú đã có 2 năm bị trầm cảm, bởi vì chú rất là buồn, chú không thể quay về Việt Nam được. Tội nghiệp. And the second point that we want to say to you, that she really wants to meet you as soon as possible. Okay. We'll work on that. Yeah. Yeah. So, and because I'll see what we can come up with and work out a way that we can get communication also. Yeah. Dạ, chú bảo là chú và cô Nguyệt sẽ liên lạc với nhau và tìm cách ạ. Rồi. Dạ. Đó, cho nên tôi cũng mong muốn là sao ổng trở lại về Việt Nam đặng cho tôi thấy một lần cuối cùng, như là mình càng ngày càng lớn tuổi đó con. Cho nên mong muốn ổng về đây đặng cho mọi người ta thấy là thằng Nhường nó còn cha, mà tôi còn chồng. Good. Mong muốn nhiêu đó thôi. Yeah. Con dịch lại cho chú nghe. He says it once again that she really wants to meet you because as she's getting older, she wants to meet you once, and so that she can let everybody knows that Nhung, her son, still have a father, and she's also had like a husband. Okay. Did she ever get remarried or anything, or? Chú Andy hỏi cô Nguyệt là cô Nguyệt có tái hôn chưa ạ? Không có đâu. Từ hồi đó tới bây giờ, từ ngày xưa ổng đi về bệnh tới bây giờ là tôi không có ai hết. Ở vậy tới bây giờ nuôi con. No, she's a single. Yeah, that makes it rough, doesn't it? Yeah, chú bảo là điều đó rất là khó khăn cho cô Nguyệt. Yeah. Well, at least I had one person that was really nice. So, and she's a really nice person also. She's as tall as me. Chú Andy bảo là chú Andy thì cũng có một người vợ rất là tốt, và cô ấy cũng cao bằng chú Andy. Yeah. I remember when stand right here. Rồi chú Andy thì nhớ cô Nguyệt làm tới đây của chú Andy thôi. Trời, ông đi về vợ ông không cho đi chứ. She's afraid that I'm sorry. Your wife doesn't allow you to come back to Vietnam. Oh yeah, she trusts me. I have some of my best friends are girls. So I have one friend that I've known since I was maybe 19, and I was in her wedding, and I used to sail crew on their boat, and so we're real close, and she trusts me with her too. So. Chú cũng có kể thêm thôi là chú cũng có một người bạn thân vào năm 90 là trong cái tiệc cưới của chú, và thì nói chung là chú cũng chơi với cô đó, và vợ của chú cũng rất là bình thường thôi ạ. Không có ghen tuông, nói chung là tin chú không sao. Cũng tốt. Yeah. Yep. Maybe you meet her, Barb. You want to just come here? You come here. Dressed right. Oh, you're perfect. No. Oh, Hello. hi. No. Hello. So Cô that's chào đi good cô. over here. Cô đưa tay lên chào đi cô. Cô đưa tay lên chào đi cô. Chào.
đâu Yeah. ông bà chào bà. Okay, Chào we're gonna close our bà, house. chào bà. Dạ. Cô nói chúc sức khỏe bà đi cô. Cô nói chúc sức khỏe bà đi cô. Chúc sức khỏe bà được khỏe nhiều ha. Nguyệt wants to wish you all the best and health. Thank you. We both need it too. Bà đó. Say bye. See you later. She's gonna say bye See you bye. later. Okay. That's good. Có khi nào cho bà về Việt Nam được không? Dạ, cô Nguyệt nói sao ạ? Muốn bà để về Việt Nam gặp mình được không? Về Việt Nam hay là đừng Đi về? với ổng. Đi chung mà. Dạ. Yeah, we just asked that if it's possible for Bob to come with you to Vietnam. So that Yes. We'll talk to her about that. About going to Vietnam. Oh my gosh. She's seen. Yeah. That might be a tough sell. This is exciting. But since we know somebody now, it might be easier. To make a big difference. Yeah, because since we know somebody now, maybe it'd be easier that she would come. Nice. Yeah. Rồi, thưa cô, vậy bây giờ cô có muốn nói gì với chú nữa hay không thì cô nói thêm những điều cô cần nói. Còn nếu ví dụ như cô thấy cũng đủ rồi thì sau buổi trò chuyện này đó thì đôi bên kết nối Facebook với nhau để có thể trao đổi và trò chuyện với nhau vào một cái buổi khác. Còn sau buổi trò chuyện này con muốn nói chuyện riêng với chú Andy một chút xíu, thì cho nên là cô muốn nói gì thêm thì cô cứ nói, còn nếu không thì cô có thể thoát ra được. Thôi tôi cũng trong cái buổi họp mặt đây thì tôi cũng chúc hết tất cả ở trong điện thoại này đang tiếp xúc thì cũng cầu xin cho được khỏe mạnh, rồi cầu xin cho ba của nó gặp nó, ba gặp con gặp ba, rồi vợ gặp chồng, chồng gặp vợ. Muốn về Việt Nam cho tôi thấy một lần, muốn bao nhiêu đó nữa mà thôi. Yeah, she wishes that you and Jung can meet each other, and you and her can also see each other in Vietnam soon. Yeah, it'd be good. Vì lâu lắm rồi, mấy chục năm. Yeah, and you take care of yourself too. Yeah. Chú Anh, cô Nguyệt giữ gìn sức khỏe nha. Cảm ơn. Yeah. So yeah, that'll be nice. So I'm interested to meet our son, and we go from there. Thì chú Anh Điệp cũng bảo là chú Anh Điệp cũng sẽ gặp đại chú Nhường. Yeah. Tôi cũng cầu chúc ổng được khỏe mạnh để gặp con và gặp vợ. Yeah. She mong muốn. wish you and Bob all. Oh yes, good health. Okay, I didn't hear the last part, but I think I read your lips right. Rồi, ok. Rồi vậy cô có thể thoát ra được rồi. Con muốn nói chuyện với chú Andy một chút xíu. No. Con cứ nói chuyện. Dạ. Cảm ơn con. Dạ, bye bye. Bye bye cô. Bye bye. Bye bye. Chuẩn bị bye bye hết. Bye bye con luôn nha. Dạ. Bye bye chú Andy luôn á. Con nói với chú Andy á là chú muốn nói chuyện với chú Andy một chút xíu nữa. Ngoài thông tin của cô Nguyệt này ra thì chú Vĩ còn có nhận được thêm một thông tin khác nữa, và cô Nguyệt khác thì đã mất rồi nhưng người con lên tiếng. Con nói với chú Andy rằng đó là chú thông báo về cái việc thứ hai này không có nghĩa là chúng ta phủ nhận thông tin của cô Nguyệt ở Bình Thuận mà với chúng ta vừa trò chuyện, mà đây chỉ là chú biết gì thì chú cung cấp thêm thông tin thôi chứ không phủ nhận thông tin của từ cô Nguyệt. Và nói với chú Andy rằng đó
là cái thông tin thứ hai này thì có một điều hết sức là khả thi là cái người con rất là chốn với chú Andy. Tuy nhiên là chúng ta chỉ là nói sơ bộ về cái hình ảnh thôi chứ không phải là nhìn qua hình ảnh để quyết định. Nhưng đại khái nhìn qua hình ảnh thì chú này là rất là giống với chú Andy. Take a look at this. Con có thấy không? Bên con có thấy không? Thấy. À, là This one and that one. No. Oh. yeah. I don't know. That's really I don't know if I see you there. Yeah, we don't know. We don't think we Yeah. look like. Và chú Vĩ đã được nói chuyện với cái chú này But rồi. look at the other